Honda GX35. Hôm trước mình mua ở Polu ở ở cửa hàng Năng Thủy ấy. Thì hôm nay đây các bạn xem phía dưới này này. Mục tiêu mình sẽ phát sạch ở khu vực này để trồng những cây nông sản và trồng cỏ cho bò. Mời các bạn cùng tôi đi phát cỏ nhá. Cái khởi động máy có một cái nút bấm ở dưới cái chế của nó, cái hộp khí của nó ấy. Bạn nhìn bơm đầy xăng, khi nào không có bọt mới được. Ở đây một cái gạt gió, đấy. Xong rồi bấm công tắc, đấy, máy lên luôn. Đấy, bắt đầu khởi động. Sang rồi nó không là cỏ bắn hết vào mặt.
Đây các bạn ơi, làm 1 tiếng đồng hồ đấy, đã xong hết, phát sạch sẽ luôn. Dùng máy cắt cỏ cắt nhé. Rồi, video kết thúc tại đây. Xin cảm ơn tất cả các bạn đã xem video của Mình Lan TV. Và một cái buổi lao động rất là nhanh và cũng khá là mệt. Chúc mọi người một ngày mới vui vẻ, hạnh phúc nha. Cảm ơn mọi người đã đăng ký ủng hộ kênh trong thời gian qua. Xin chào mọi người.